Xin chào các khán giả của Vietcetera đến với chương trình Việt Nam Innovators phiên bản tiếng Việt ngày hôm nay. Chúng ta rất là vinh hạnh có sự tham dự của một khách mời đặc biệt, đó là Hoàng Thị Kim Dung, Associate của quỹ đầu tư mạo hiểm Genesia Venture. Xin chào Dung. Dạ, em chào chị ạ. Dung có thể giới thiệu thêm cho khán giả của Vietcetera hiểu thêm về Genesia Venture được không? Dạ, chúng em là quỹ đầu tư mạo hiểm chuyên đầu tư vào các công ty khởi nghiệp. Trụ sở chính là ở Nhật Bản. Và ngoài ra thì chúng em có 2 thị trường hoạt động chính, đó là Indonesia và Việt Nam. Chúng em thì được thành lập từ năm 2016 cho đến bây giờ thì chúng em đã có 2 cái fund, tức là 2 cái quỹ trong một cái quỹ lớn là Genesia Venture. Chúng em đã bắt đầu hoạt động đầu tư của chúng em từ năm 2016 cho đến bây giờ thì chúng em đã có trên 80 các startup khác nhau mà chúng em đã trực tiếp đầu tư cũng như là hỗ trợ, và tập trung chính thì vẫn là ở 3 thị trường là Nhật Bản, Indonesia và Việt Nam. Dạ, rất là vui cho em hôm nay có thể được tham gia vào chương trình Vietcetera Việt Nam Innovator. Cảm ơn Dung. Thế đầu tư mạo hiểm, đây là một cái khái niệm khá là mới đối với rất là nhiều độc giả ở Việt Nam và cũng có thể là độc giả của Vietcetera chưa biết tới khái niệm này. Thì Dung có thể chia sẻ thêm một chút về khái niệm đầu tư mạo hiểm là gì được không? Tại sao lại là mạo hiểm? Dạ, đúng rồi. Đầu tư mạo hiểm thì đúng là như cái tên của nó, hoạt động đầu tư chính là hoạt động cấp vốn cho các cái doanh nghiệp mang tính đổi mới sáng tạo, có tiềm năng phát triển lớn trong một cái khoảng thời gian nhất định. Thì một quỹ đầu tư mạo hiểm họ sẽ chuyên cấp vốn cho một doanh nghiệp như vậy. Và lý do vì sao nó mạo hiểm là bởi vì nó là một doanh nghiệp theo cái hướng tiếp cận mới, với những mô hình mới, giải quyết những cái vấn đề bài toán mang tới thị trường với những cái cách tiếp cận rất là mới, khác so với những cái mô hình truyền thống trước đó. Thành ra là nó vừa có những cái tiềm năng phát triển rất lớn trong tương lai, bên cạnh đó nó có những cái rủi ro đi kèm. Và những cái rủi ro đấy thì so với các cái hoạt động đầu tư khác thì cái hoạt động đầu tư vào một cái doanh nghiệp non trẻ mang tính đổi mới và có nhiều cái sự rủi ro thì nó sẽ so với các cái mô hình đầu tư truyền thống thì nó sẽ có nhiều rủi ro hơn. Thành ra là mọi người đặt cái tên gọi là đầu tư mạo hiểm. Và em nghĩ rằng là ở Việt Nam cũng như là những thế hệ đi trước thì có thể là chưa thực sự là được nghe nhiều đến hoạt động đầu tư mạo hiểm. Tuy nhiên trong cái hệ sinh thái khởi nghiệp startup ở Việt Nam mình thì hoạt động đầu tư mạo hiểm đã có lịch sử có thể gọi là hơn 10 năm nay, có thể gọi là 15 năm. Đó thì nó đã dần dần trở thành một cái phần rất là quan trọng trong một hệ sinh thái khởi nghiệp, đặc biệt là với một hệ sinh thái khởi nghiệp đang đi lên như ở Việt Nam mình. Vậy thì thực ra chị cũng rất là tò mò. Thì khi mình đầu tư mạo hiểm và mình có nhiều rủi ro như vậy thì một quỹ đầu tư venture capital sẽ lấy lợi nhuận, sẽ tạo ra lợi nhuận như thế nào? Dạ, bởi vì là hoạt động đầu tư có nghĩa rằng là lợi nhuận sẽ được sinh ra khi mà cho ra được cái gọi là kết quả của đầu tư. Tức là với một quỹ đầu tư khi họ đầu tư vào một cái doanh nghiệp mới, sẽ đi theo sát hỗ trợ công ty phát triển, và đến một cái thời điểm nào đó đủ chín thì các quỹ sẽ exit tức là cái hoạt động gọi như là rút vốn đầu tư. Và khi mà rút vốn đầu tư thì có thể sẽ đi kèm theo những cái lợi nhuận đầu tư, người ta gọi là capital return. Đó, thì lúc đó thì các quỹ đầu tư họ sẽ tạo ra lợi nhuận từ cái capital return như vậy. Và quay trở lại câu chuyện mạo hiểm đúng không? Thì có thể trong 100 startup mà một quỹ VC đầu tư vào thì sẽ có bao nhiêu startup mà VC có thể exit thành công? Cái này thì rất là khó thực sự, bởi vì là mỗi một quỹ đầu tư họ đều có những cái performance, những cái thành quả đầu tư nhất định, và đương nhiên nó còn phải phụ thuộc vào cái số năm hoạt động của một quỹ nữa. Thành ra là bình thường với một quỹ họ sẽ có những cái fund trong đó. Như chúng em thì đã có 2 fund chẳng hạn. Thì mỗi một cái fund thì nó sẽ có một cái giai đoạn để giải ngân đầu tư, có thể là sẽ cho tới 10 năm. Và khi đó thì một cái fund thì mình sẽ rất khó để so sánh giữa các quỹ với nhau, bởi vì mỗi một cái giai đoạn bắt đầu của một cái fund nó lại khác nhau. Và thường thì sẽ phải đi hết một cái fund như vậy thì chúng ta mới có thể tính được, tổng kết hết được rằng cái thành tựu đầu tư là ra sao. Đó, và cái thật ra thì trong cái đầu tư mạo hiểm thì nó có cái câu là high risk, high return. Và nó không có một cái công thức nhất định cho cái việc là return bao nhiêu là đủ, nhưng mà họ đều cố gắng làm sao để mà tối ưu hóa cái hoạt động đầu tư cho ra được cái kết quả cao nhất có thể. Rủi ro đương nhiên rất cao, khả năng thất bại cũng rất là cao, nhưng những cái trái ngọt, những cái return nhận được nó cũng sẽ cao.
đối với một vài các cái công ty mà đầu tư rất là thành công thì nó sẽ bù lấp phần nào những cái tổn thất từ những các cái thương vụ đầu tư không được thành công. Đó thì rất là khó để có thể có được một cái công thức tính và một cái mức chung nói về performance của các quỹ. Thế vẫn tiếp tục câu chuyện mạo hiểm này. Thì đương nhiên là đầu tư mạo hiểm nó có rủi ro đúng không? Thì làm thế nào để Genesia Venture có thể giảm thiểu được những cái rủi ro đó một cách tốt nhất? Em nghĩ là đây là câu hỏi rất là hay và bản thân rất nhiều các quỹ đầu tư họ đều thường xuyên đặt cho mình cái câu hỏi đấy hàng ngày trong mỗi hoạt động của họ, là làm sao để mà tối ưu hóa cái hoạt động đầu tư, giảm được rủi ro nhiều nhất có thể. Ai trong bất kỳ một hoạt động đầu tư nào ai cũng đều phải nghĩ cái điều này rất là nhiều, nhưng với ngành đầu tư mạo hiểm thì họ phải đặc biệt suy nghĩ cái đấy thường xuyên nhất có thể. Và làm thế nào để hạn chế được những cái rủi ro thì có nghĩa là sẽ có rất nhiều những cái thước đo để những cái tiêu chuẩn để ra quyết định đầu tư, và làm sao mình bám sát vào những cái tiêu chuẩn đấy nhất có thể để có thể đưa ra những cái quyết định đúng đắn nhất trong hoạt động đầu tư. Và để giảm rủi ro thì chúng em có 3 cái tiêu chuẩn chính trong bất kỳ một hoạt động đầu tư nào khi mà xem xét bất kỳ một công ty nào để đầu tư. Đó là đầu tiên là phải nhắm đến một cái thị trường nó đủ tiềm lực phát triển, nó có những cái vấn đề mà người dùng người ta rất là khổ sở, người ta rất là mong muốn có những cái giải pháp để giải quyết cái vấn đề đấy, và người ta sẵn sàng trả tiền cho cái giải pháp đó. Tức là một cái thị trường nó phải đủ tiềm năng. Thêm nữa, cái yếu tố thứ hai đó là yếu tố con người, đội ngũ sáng lập và điều hành công ty đó. Họ có làm những người am hiểu nhất về thị trường đấy hay không? Họ có những cái kinh nghiệm liên quan trước đó chưa? Họ có phải là một người mà nói giỏi và làm cũng rất giỏi? Đó, làm rất tốt, làm rất tốt không chỉ là vẽ mà còn phải thực hiện được. Họ là những người có thể truyền cảm hứng với những người xung quanh để tập hợp tất cả những cái sức mạnh của mọi người đi vào cùng xây dựng công ty hay không? Có nghĩa là cái khả năng tuyển dụng, khả năng thu hút khách hàng, khả năng thu hút những nhà đầu tư, thu hút những stakeholder, những người liên quan đến cái business đó để vào cùng nhau xây dựng công ty. Đấy là cái yếu tố thứ hai. Cái yếu tố thứ ba nữa đó là cái yếu tố về business model, đó là cái mô hình kinh doanh. Trong một cái thị trường như vậy, với một cái đội ngũ như vậy, họ chọn ra cho mình một cái hướng tiếp cận và với một cái mô hình kinh doanh nó có đủ sức thuyết phục hay không và trong khả năng thực hiện được hay không. Thì đó cũng là một cái mà chúng em sẽ coi nó là một cái yếu tố quan trọng thứ ba để khi mà ra cái quyết định đầu tư. Như vậy là bám sát vào 3 cái tiêu chuẩn đầu tư đó, chúng em cố gắng là bám sát nhiều nhất có thể để có thể giảm được cái rủi ro. Mình biết là Genesia Venture là một quỹ đầu tư đến từ Nhật Bản, thì mình rất là tò mò là bởi vì cái nguồn gốc như vậy thì không biết là Genesia Venture có một cái sự khác biệt gì đó trong triết lý đầu tư của mình so với các cái quỹ đầu tư khác, giả sử như các quỹ đến từ Silicon Valley hoặc là đến từ châu Á, những nước khác ở châu Á chẳng hạn. Thì mình rất là tò mò và mong muốn được Dung chia sẻ nhiều hơn. Dạ vâng. Đúng là ở hệ sinh thái khởi nghiệp Việt Nam mình bây giờ có rất nhiều các nhà đầu tư khác nhau, các quỹ đầu tư đến từ nhiều quốc gia khác nhau, và họ đều mang cho mình những cái đặc trưng cũng như là cái điểm mạnh rất lớn, và làm sao để có thể khiến mình nổi bật và khác biệt so với những quỹ đầu tư khác trong thị trường. Với quỹ đầu tư của Nhật Bản thì có thể nói rằng là có thể rất nhiều người sẽ hình dung về Nhật Bản là một cái đất nước mà mọi người làm việc rất chăm chỉ, đề cao cái yếu tố gọi như là lòng trung thành, sự tận tụy, cũng như là cái khả năng cống hiến, cái tinh thần cống hiến rất là cao. Và quỹ đầu tư Nhật Bản Genesia Venture của chúng em cũng theo một cái phương châm như vậy. Có nghĩa là chúng em sẽ rất là, khi mà chúng em đã chọn một công ty nào đó để đầu tư thì chúng em sẽ rất là tận tụy trong cái việc hỗ trợ công ty và bền bỉ đi cùng, hỗ trợ những lúc công ty lên, những lúc công ty xuống, chúng em cũng đều đồng hành. Đặc biệt những cái lúc khó khăn thì chúng em sẽ sát cánh và hỗ trợ họ vượt qua khó khăn. Thêm cái nữa đó là lòng trung thành. Có nghĩa là chúng em sẽ, một khi đã cam kết đầu tư vào một công ty nào đó, trong một thị trường nào đó, chúng em sẽ không đầu tư vào các công ty có khả năng trở thành đối thủ cạnh tranh, để đảm bảo rằng sẽ không có những cái conflict, những cái mâu thuẫn, những cái tranh chấp trong hoạt động đầu tư. Cũng như là một cái gọi như là commitment của em, của quỹ của chúng em, là chúng em sẽ tập trung hoàn toàn vào cái việc hỗ trợ và đi theo sát cho đến ngày công ty thành công. Có nghĩa là lòng trung thành, sự tận tụy, hỗ trợ. Và thêm một cái nữa mà em rất muốn nhấn mạnh, đó là với một quỹ đầu tư Nhật Bản, người ta rất là coi trọng cái gọi là
sự uy tín này, trong để xây dựng một cái mối quan hệ để mọi người có thể tin tưởng lẫn nhau, đi được với nhau đường dài nhất có thể. Thì em nghĩ đấy là một điều mà em cảm thấy rất là tự hào, may mắn được làm việc cho quỹ đầu tư của Nhật Bản nói chung, cũng như là quỹ đầu tư Genesia Venture nói riêng, bởi vì nó cũng làm cái cách để em tôi luyện thêm cái tính cách của mình này, cũng như là để mình có thể thực sự là cống hiến và hỗ trợ được những cái công ty do chính mình chọn, do quỹ mình chọn để đi cùng với công ty lâu nhất có thể. Đấy là một những cái triết lý đầu tư rất là giàu cảm hứng. Chắc là sẽ may mắn cho những startup được Genesia Venture đầu tư. Ban nãy Dung có nói tới câu chuyện là Genesia Venture rất là tận tụy và hỗ trợ các startup trong cảnh lúc khó khăn, và thậm chí là đúng ra là trong những khó khăn thì hỗ trợ nhiều nhất. Thì chắc là Dung có thể kể một câu chuyện về sự hỗ trợ tận tụy của mình đối với một số startup trong giai đoạn Covid vừa rồi được hay không? Dạ vâng, em cảm ơn chị về câu hỏi này. Và em nghĩ là thực sự là cái giai đoạn Covid vừa rồi thì mọi người hơn bao giờ hết là mọi người thường phải nhìn về mọi người có thể thu lại các hoạt động bên ngoài để làm sao mà có thể hỗ trợ các cái công ty danh mục đầu tư của mình, các startup đầu tư của mình nhiều nhất có thể. Bởi vì hơn bao giờ hết đây là cái giai đoạn họ rất là khó khăn. Dù có những cái điều kiện, yếu tố có thể là một yếu tố tích cực giúp một vài các startup trong một vài lĩnh vực nhất định họ phát triển, tuy nhiên nhìn về mặt bằng chung thì họ đều gặp những cái khó khăn. Đặc biệt trong đó có cái khó khăn tiếp cận về vốn. Thì chúng em hiện nay thì đã có 7 danh mục đầu tư các startup hoạt động ở thị trường Việt Nam. Bắt đầu từ thị trường Việt Nam, đương nhiên là có một vài các startup khác ở thị trường Indonesia hoặc Nhật Bản chẳng hạn, thì họ đã đến thị trường Việt Nam. Nhưng mà để nói riêng về 7 startup mà chúng em đầu tư tại thị trường Việt Nam thì các bạn đấy gặp những cái khó khăn nhất định. Một số startup thì gặp khó khăn về việc gọi là tiếp cận vốn, để có thể đây là cái thời điểm, cũng là cái thời điểm mà cũng phải đẩy mạnh hoạt động kinh doanh để có thể bứt phá trong cuộc chơi trong một cái thị trường nào đó. Thì về việc tiếp cận vốn chẳng hạn, mặc dù ai cũng biết là trong cái giai đoạn này là cái giai đoạn rất là khó khăn. Đúng trong rồi. Cái việc tiếp cận vốn, các nhà đầu tư nước ngoài khó có thể đến được cái thị trường ở Việt Nam mình do gọi như là hạn chế về việc đi lại. Thành ra là chúng em có những cái tiếp điểm nhất định ở các thị trường khác nhau. Ví dụ chúng em có những mối quan hệ trước đó với các nhà đầu tư của Nhật Bản ở thị trường Nhật Bản, hay là chúng em có những mối quan hệ với các nhà đầu tư ở thị trường Indonesia và thị trường Đông Á. Thì chúng em có thể đã có mối quan hệ trước đó thì chúng em sẽ chủ động trong cái việc tiếp cận, nói chuyện và hỗ trợ các startup của mình trong hoạt động gọi vốn, để làm sao các bạn đấy có thể dễ dàng nhất có thể trong cái việc nói chuyện với các nhà đầu tư ngoại để thúc đẩy cái hoạt động đầu tư cho các bạn đấy. Ngoài ra thì đây cũng là bên cạnh cái việc hỗ trợ về cho các bạn đấy tiếp cận được với dòng vốn, thì chúng em cũng tích cực trong việc gọi là xây dựng các cái mối quan hệ để cho các bạn giới thiệu những cái mối quan hệ cần thiết để cho các bạn ấy có thể business development, phát triển hoạt động kinh doanh của mình. Ví dụ có những cái mối quan hệ chiến lược với các doanh nghiệp lớn, các tập đoàn lớn, hay là những cái mối quan hệ cần thiết để cho các bạn đấy có thể xây dựng những cái chiến lược kinh doanh, cũng như là cái mối quan hệ phát triển kinh doanh một cách chiến lược. Thì chúng em sẽ hỗ trợ cho các bạn đấy đi tìm những cái mối quan hệ cần thiết nhất, những cái partnership cần thiết nhất cho các bạn. Thì đấy là một trong những cái hoạt động chủ lực hỗ trợ cho các startup của chúng em vào trong cái giai đoạn Covid vừa rồi ạ. Và với chị thì chị nghĩ là VC thì cũng là một doanh nghiệp, đúng không? Và một doanh nghiệp thì nó cũng cần sự đổi mới. Và chương trình ngày hôm nay thì chúng ta nói tới việc là đổi mới ở Việt Nam. Thì chị muốn hỏi Dung là với các quỹ VC ấy, thì cái sự cạnh tranh trong cái lĩnh vực đó nó như thế nào? Chị là một người đứng bên ngoài, chị thực sự chị không hiểu cái ngành đó lắm. Thì cái sự cạnh tranh đến từ trong lĩnh vực VC nó là như thế nào? Và những cái xu hướng khiến cho VC có thể cạnh tranh được tốt ở trong cái lĩnh vực kinh doanh của mình là gì? Dạ vâng. Em rất thích cái cách tiếp cận của chị khi nói về sự cạnh tranh trong giới đầu tư. Mà em thì em rất thích sự cạnh tranh. Cá nhân em tin rằng là cạnh tranh nó sẽ giúp cho mọi người cố gắng trở thành phiên bản tốt nhất có thể của mình. Cạnh tranh giúp cho mọi thứ nó trở nên phát triển hơn nữa. Và việc cạnh tranh trong giới đầu tư là một sự cạnh tranh rất nhân văn, em có thể khẳng định. Có nghĩa là bởi vì ai cũng biết rằng là VC, những nhà đầu tư mạo hiểm, họ là một trong những cái bức tranh, họ là một trong những cái nhân tố quan trọng trong hệ sinh thái khởi nghiệp. Với một công ty nhỏ vừa mới được hình thành, còn có nhiều tiềm năng phát triển, tuy nhiên có rất nhiều rủi ro, có thể bị thất bại bất kỳ lúc nào. Hơn bao giờ hết, tất cả mọi người trong hệ sinh thái khởi nghiệp họ đều nhận ra được một điều là họ phải chung tay nỗ lực
để khiến cho hệ sinh thái phát triển hơn nữa, để gây dựng thêm thật nhiều niềm tin cho những người mà họ đã nhảy vào hệ sinh thái cũng như người chuẩn bị nhảy vào hệ sinh thái, họ thêm niềm tin để họ tiếp tục hoạt động kinh doanh, tiếp tục hoạt động đầu tư, tiếp tục hoạt động hỗ trợ các công ty đấy phát triển hơn nữa. Niềm tin rất quan trọng trong hoạt động đầu tư. Đó, thành ra là có thể rằng là họ có thể là các quỹ đầu tư họ đầu tư vào những công ty có cạnh tranh với nhau, nhưng họ luôn luôn có một cái quy tắc là không bao giờ tiết lộ những cái thông tin của các đối thủ, các công ty của mình. Nhưng bên cạnh đó họ lại có thể co-invest, đầu tư chung vào một công ty startup nào đó. Thành ra nó là mối quan hệ rất là thú vị giữa cái việc là có thể vừa là cạnh tranh, vừa là đồng minh, hợp tác nữa. Thành ra là mọi người trong một cái bầu không khí là hợp tác, cũng như là vừa biết giữ nhưng cũng vừa biết mở đủ để có thể tạo ra những cái cơ hội hợp tác cho các danh mục đầu tư của mình. Đó, thì em nghĩ là cái sự cạnh tranh này là sự cạnh tranh lành mạnh và thúc đẩy sự phát triển. Và em cảm thấy là rất là em khuyến khích và em rất là cảm thấy là cái sự cạnh tranh này là một điều rất là quan trọng trong hệ sinh thái khởi nghiệp. Thế quay trở lại câu chuyện đổi mới thì VC là một ngành, đúng không? Thế là ở Việt Nam thì mọi người đổi mới như thế nào? Bởi vì chị nghĩ là VC đầu tư vào rất nhiều các công ty đổi mới, thì chắc chắn là bản thân trong ngành VC mọi người cũng rất là có cái mong muốn đổi mới thường xuyên. Thì trong ngành VC mọi người đổi mới như thế nào? Nói tóm lại như thế. Dạ, đúng rồi. Cái sự đổi mới là cái sự đổi em thực sự cái việc đổi mới nó khiến cho mình tốt nhất mỗi ngày, tốt hơn mỗi ngày. Và bản thân mỗi quỹ đầu tư, đặc biệt là với Genesia Venture của chúng em, thì chúng em làm sao luôn luôn có một cái suy nghĩ mà thúc đẩy chúng em mỗi ngày, đó là cái chữ ROI, Return of Investment. Cái từ này không có nghĩa là ROI là đầu tư vào các công ty startup đâu, tức là nó không chỉ làm với cái ý nghĩa như thế, mà ở đây làm sao để tối ưu hóa tất cả những nguồn lực của chúng em. Những nguồn lực của bất kỳ một quỹ đầu tư nào họ đều giới hạn. Nếu mà mọi người quan sát chú ý rằng là mỗi một quỹ đầu tư, thật ra nguồn nhân lực, những người làm trong quỹ đầu tư không quá nhiều. Đúng rồi. Một quỹ đầu tư chỉ có thể có khoảng độ là 10 người trong một cái quỹ đầu tư, mặc dù họ có cái lượng capital, lượng tiền vốn đầu tư rất là nhiều, nhưng mà rất là giới hạn. Bởi vì là họ coi trọng rằng là, em nghĩ là có rất nhiều lý do cho cái việc tại sao mỗi một quỹ đầu tư họ lại có số lượng ít người như vậy. Thật ra là có một vài lý do có thể kể ra. Ví dụ như là bản thân mỗi một người làm việc trong quỹ đầu tư, họ đều cố gắng trở thành strong individuals, tức là những cái cá nhân mạnh mẽ nhất, tinh nhuệ nhất, và họ có thể làm được rất nhiều việc trong cái hoạt động đầu tư và hỗ trợ các công ty khởi nghiệp. Bản thân mỗi một người làm trong quỹ đầu tư, họ đã phải có những cái năng lực và cái bản lĩnh nhất định. Đó, thành ra là có thể sẽ không phải là một cái quy mô hàng trăm, hàng nghìn người để cùng làm một cái thương vụ đầu tư. Họ có thể sẽ cần một đội ngũ chỉ khoảng độ 2 người, 3 người góp sức vào làm. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa đó là bản thân quỹ đầu tư họ luôn muốn ưu tiên cái nguồn lực về vốn để dành cho cái hoạt động đầu tư của mình. Họ sẽ chọn những người tinh nhuệ nhất vào trong quỹ của mình làm việc và dành nhiều cái nguồn vốn còn lại để đầu tư vào các công ty được nhiều nhất có thể. Đấy, thì em nghĩ đấy là hai cái lý do lớn nhất có thể nói rằng là tại sao một quỹ đầu tư họ lại hoạt động theo một quy mô nhỏ. Quay trở lại cái việc là chúng em làm sao để đổi mới mỗi ngày. Trong cái việc là vừa nãy em có đề cập đến một cái từ ROI, Return of Investment, có nghĩa là chúng em luôn tự ý thức là chúng em có một nguồn lực hữu hạn, giới hạn, và muốn dành những nguồn lực đấy tốt nhất cho các công ty khởi nghiệp của mình. Thành ra là chúng em luôn luôn gọi là keyboard trong market, tức là chúng em rất là tiết kiệm sử dụng nguồn lực một cách thông minh nhất để cho ra được cái hiệu quả tốt nhất cho mỗi cái nguồn lực mình bỏ ra. Thành ra là ví dụ chúng ta có thể nói về cái việc đầu tư và thời gian dành cho những cái công việc theo cái thứ tự ưu tiên được sắp đặt trong ngày của mình chẳng hạn. Làm sao mình chọn ra những cái công việc mà nó tạo ra cái return nhiều nhất, đạt hiệu quả tốt nhất. Ai làm trong startup không chỉ là các bạn founder, quỹ đầu tư cũng vậy. Họ hàng ngày họ có rất nhiều việc không tên phải làm, có rất nhiều việc, ai cũng muốn làm thêm nhiều nhất có thể. Nhưng mà nguồn lực thì có hạn, nên là luôn luôn chúng ta bên quỹ của chúng em luôn luôn làm sao để mọi người tỉnh táo nhất và đưa ra những quyết định đúng đắn nhất cho mỗi một cái hoạt động mà chúng em làm sao mà nó tạo ra cái hiệu quả lớn nhất có thể. Thành ra là với cái điều đó nên thành ra là chúng em cố gắng là
đổi mới trong cái cách mình làm việc để làm sao nó work smart nhất có thể, tạo ra được cái hiệu quả trong công việc cao nhất có thể. Ví dụ mọi người hay nói đến DX đúng không? Digitalization, số hóa chẳng hạn. Đúng rồi. Trong mọi ngành mọi nghề mọi người đang cố gắng là số hóa các cái công việc của mình, thậm chí là các hoạt động operation ở nội bộ bên trong chẳng hạn. Mỗi công ty họ đều cố gắng là số hóa nhất có thể. Thì quỹ của chúng em cũng vậy. Chúng em sử dụng những cái nền tảng DX này, những cái nền tảng giao tiếp một cách gọi là vừa bảo mật cũng như là vẫn đảm bảo rằng mọi thứ có thể được giao tiếp một cách real time, tức là được gọi như là đồng nhất cũng như là nhanh nhất có thể. Bởi vì là chúng em là một đội ngũ mà làm việc ở 3 thị trường lớn khác nhau, Nhật Bản, Indonesia và Việt Nam. Chúng em làm việc có thể gọi là remote. Thậm chí trước khi cả Covid xuất hiện chúng em đã làm việc từ xa với nhau rồi. Và đảm bảo làm sao mà mọi người mà có thể giao tiếp với nhau được thuận lợi nhất, nhanh nhất và tối ưu hóa nhất có thể. Thì chúng em cũng sử dụng rất nhiều những các cái công cụ giao tiếp này, những cái nền tảng để làm sao mọi người làm việc hiệu quả nhất có thể. Điều đấy chắc là có thể một số startup cũng có thể học hỏi được từ cái mindset của VC, đó là keyboard trong việc sử dụng nguồn tài nguyên. Thực ra tại vì startup cũng rất là hữu hạn trong nguồn tài nguyên, đúng không? Thế bây giờ nói đến câu chuyện đổi mới trong startup, bởi vì là VC là một cái tổ chức mà sẽ luôn đầu tư vào những công ty startup có cái sự đổi mới rất là cao. Thế thì theo kinh nghiệm của Dung thì tất cả công ty startup đều nghĩ mình đổi mới, đúng không? Không có công ty nào nghĩ là mình không đổi mới cả. Thì một công ty startup đổi mới thực sự là gì? Và một công ty startup có vẻ như đổi mới nhưng không hẳn là đổi mới hiệu quả, thì là sự khác biệt đó là như thế nào? Em nghĩ đây là một câu hỏi rất là hay luôn. Và có thể rằng là quỹ đầu tư của chúng em khi mà tiếp cận đến các công ty khởi nghiệp cân nhắc ra quyết định đầu tư, chúng em cũng cân nhắc cái điều đó rất là nhiều. Bởi vì họ mỗi khi có cái gọi là có những cái buổi họp với các quỹ đầu tư, họ pitch những cái ý tưởng của họ. Đương nhiên mỗi ý tưởng đều có những cái cách tiếp cận, những cái điều để chứng tỏ là họ đang làm những điều rất đổi mới, khác biệt so với những dịch vụ và sản phẩm có sẵn trên thị trường. Và tuy nhiên theo cái quan điểm của em, đó là cái việc đổi mới, đó là nó có bên cạnh cái việc là hướng tiếp cận khác biệt, giải quyết cái vấn đề trong thị trường, nó còn phải làm sao có tìm được cái cách để thuyết phục người dùng chấp nhận cái sự đổi mới đấy và yêu thích cái sản phẩm của họ, và yêu thích cái sự đổi mới đấy. Có thể là có một vài sản phẩm, họ có một vài công ty, họ có những cái dịch vụ có thể gọi là rất là đổi mới, rất là sáng tạo. Tuy nhiên họ lại gặp cái khó khăn trong cái việc thuyết phục người dùng sẵn sàng bỏ tiền để sử dụng và mua cái sản phẩm của họ, bởi vì họ đã quen với những cái dịch vụ và sản phẩm trước đó rồi. Đó, thành ra là đổi mới làm sao để mà khiến cho người dùng người ta cảm thấy happy và người ta sẵn lòng với cái sự đổi mới đấy. Bởi vì nó cho thấy một điều rằng là sản phẩm của bạn được chấp nhận, cũng như là nó thực sự giải quyết cái vấn đề nhức nhối nhất của người dùng. Họ không có sản phẩm của bạn sẽ khiến cho người ta cảm thấy là mất đi một cái gì đó, cảm thấy rất là khổ sở nếu không có sản phẩm của bạn. Thì em nghĩ là cái sự đổi mới nó sẽ phải gắn liền với người dùng, khách hàng của mình. Đổi mới phải được họ chào đón và chấp nhận. Một cái bài học rất là hay. Thực ra thì chị thấy là trong các cái startup có rất nhiều startup có những ý tưởng rất là hay mà họ vẫn thất bại, bởi vì chắc là do Dung nói không thuyết phục được người dùng sự đổi mới nên là cần thiết. Thế trong cái mô hình định giá của VC, đúng không? Thì khi mà VC định giá một startup có một cái giải pháp rất là đổi mới như vậy, thì cái sự đổi mới đấy nó được định tính như thế nào trong cái mô hình định giá của VC? Em có thể nói một câu rất là ngắn gọn về việc định giá đầu tư khởi nghiệp. Nó là một nghệ thuật. Rất thiếu sự logic, không có quá nhiều chỗ cho sự logic trong việc định giá các công ty khởi nghiệp. Lý do là bởi vì các quỹ đầu tư họ sẽ có những cái giai đoạn đầu tư khác nhau. Mỗi một công ty họ cũng sẽ có những cái giai đoạn phát triển khác nhau, đúng không ạ? Thì các quỹ đầu tư thì mỗi một quỹ hậu đầu tư họ đều có cái sự tập trung vào từng giai đoạn khác nhau. Ví dụ như quỹ đầu tư khởi nghiệp của Genesia Venture của chúng em thì tập trung vào cái giai đoạn mới, khởi tạo mới của một công ty, của một startup. Họ có thể vừa mới có sản phẩm thôi, họ vừa mới tung ra và đã có một vài người dùng, một số lượng nhất định người dùng đang sử dụng sản phẩm của họ. Tất nhiên là nó chưa phải là một công ty thực sự quá là ở cái giai đoạn later stage, tức là giai đoạn muộn hơn ấy. Nó giai đoạn khá là early, khá là sớm. Thành ra là rất khó để có thể định giá chỉ dựa trên số lượng doanh thu được bán ra này, hay là khả năng lợi nhuận ra sao. Đó, thành ra là với một công ty ở giai đoạn mới, với quỹ đầu tư của chúng em sẽ định giá nó hơi mang thiên hướng nghệ thuật một tí xíu. Tức là không có quá nhiều logic ở đây, bởi vì không có quá nhiều các con số để mà mình tính toán
cái định giá ở đó. Thành ra là vẫn bám sát vào 3 cái tiêu chuẩn như ban đầu mà chúng em đã đề ra trong mỗi hoạt động đầu tư của mình. Đó là các bạn đấy thực sự là tập trung vào một cái thị trường đủ tiềm năng hay không, đủ lớn hay không. So với các thị trường các đất nước khác, họ đã có những cái successful case study, đã có những cái công ty có cái mô hình như vậy ở một cái thị trường tương tự như vậy, họ thành công ra sao. Mình dựa vào đấy để mình benchmark, tức mình làm cái gọi là điểm tham khảo nhất định để đánh giá cái tiềm năng của công ty đấy. Bên cạnh đó, cái yếu tố thứ hai là yếu tố cực kỳ quan trọng nữa, đó là yếu tố về tiềm năng trong đội ngũ của con người đấy. Đương nhiên đổi mới sáng tạo, đúng không ạ? Nó có thể là dừng lại ở cái việc là ý tưởng, mình muốn làm sản phẩm nó đổi mới như thế này, nhưng cái khả năng thực hiện để biến cái ý tưởng đấy thành hiện thực của cái đội ngũ đó, liệu cái năng lực đấy nó đạt được đến tầm như thế nào, có thể làm được theo như mình đã nói và đề ra hay không. Thì cái việc mà dựa vào cái đội ngũ phát triển, họ có những key member như thế nào, với năng lực ra sao, thì đương nhiên không có cái gì chắc chắn 100% là đúng cả. Nhưng mà mình sẽ có nhiều cái cơ sở nhất có thể để đưa vào cái việc mà đưa ra một cái đánh giá tổng thể về việc định giá cái doanh nghiệp startup. Đó. Đây là một điều mà chị cũng mới học được ngày hôm nay. Chị cứ nghĩ là định giá của VC chắc là sẽ có mô hình và có tính toán một cách rất là chặt chẽ. Và bây giờ thì chị mới học được nó là một môn nghệ thuật. Dạ, thật ra nó là nghệ thuật. Và đương nhiên là với một công ty startup, một công ty khi mà ở cái giai đoạn khá là sau rồi á, gọi là later stage đi rồi, thì lúc đó có nhiều cơ sở để có đưa vào công thức tính toán hơn, để định giá hơn. Họ đã có doanh thu, đã có số lượng khách hàng nhất định rồi, thì có nhiều các con số để đưa vào, thì lúc đó nó sẽ trở nên logic dần hơn. Đó, nó sẽ gần với thị trường nhất có thể. Thế thì thực ra Dung có chia sẻ rất là hay về phần 3 cái yếu tố mà thiết yếu để Genesia sẽ đầu tư vào một startup. Thì chị tò mò là chị muốn hỏi ngược lại là những yếu tố nào khi mà Dung nhìn thấy thì Dung sẽ thấy là có thể trả lời no rất là nhanh khi mà một startup tới pitch với Genesia. Có một điều em phải thú thật là trong giới đầu tư, mọi người sẽ em không biết là cái điều này thì nó được các bạn founder đón nhận ra sao. Thực sự chúng em, một trong điều mà chúng em cảm thấy khổ sở trong ngoặc kép trong giới đầu tư, đó là chúng em không muốn nó say no với các nhà đầu tư, với các bạn founder. Bởi vì hơn bao giờ hết, cho dù là không phải là các công ty mà chúng em ra quyết định đầu tư tại thời điểm nhất định, thì chúng em đều cố gắng là keep in touch, duy trì mối quan hệ với các bạn đấy. Bởi vì đến một thời điểm nào đó, thời điểm đúng nhất có thể, các bạn ấy sẵn sàng nhất có thể, và chúng em cảm thấy ok nhất có thể để chúng em ra quyết định đầu tư. Chúng em rất muốn để có thể là được gặp lại các bạn đấy, được các bạn ấy update, cập nhật về những cái sự phát triển của các bạn đấy, để chúng em nhìn thấy cái tiềm năng nó rõ ràng hơn nữa, để chúng em lại say yes được. Thành ra là có thể rằng là có thể là no tại hiện tại, có thể là không đầu tư tại hiện tại, nhưng đến một thời điểm nào đó có thể lại có duyên gặp lại và ra quyết định đầu tư. Đấy, thế chỉ là not now thôi, không phải là hiện tại thôi. Đấy, thành ra là nếu như mà phải nói là not now trong cái việc ra quyết định đầu tư ở một thời điểm hiện tại, không ra quyết định đầu tư với một công ty startup, thì em nghĩ là nó là chưa thỏa mãn 3 cái yêu cầu cơ bản đó của chúng em thôi. Và chúng em chỉ muốn là chờ thêm để các bạn đấy có thể để chúng em nhìn rõ và cảm thấy là phù hợp với 3 tiêu chuẩn đấy, thì chúng em sẽ say yes. Đó, thì thực sự nhá, có thể rằng là em nhân buổi trò chuyện ngày hôm nay, thực sự là có rất nhiều các bạn founder, các bạn ấy hỏi là sao quỹ đầu tư lại chậm ra quyết định thế. Thật ra mình sẽ có một điều chia sẻ rất thẳng thắn thế này. Với các công ty startup mà bên mình cảm thấy rằng đây chính là thời điểm tốt để ra quyết định đầu tư, các quỹ đầu tư họ ra quyết định có thể sẽ rất là nhanh, họ move rất là nhanh. Thành ra đấy cũng là một cái tín hiệu để nhận thấy rằng bạn đang thu hút được sự chú ý, sự quan tâm, cũng như là có thể sẽ nhận được quyết định đầu tư từ các quỹ đầu tư. Nhưng với startup nào đó mà đang cảm thấy rằng sao quỹ đầu tư này ra quyết định lâu thế mãi chưa thấy trả lời, thì nó như là một cái tín hiệu để báo hiệu rằng là có thể các nhà đầu tư họ muốn chờ thêm, chờ được cái thời điểm nó chín mùi nhất có thể để các bạn đấy, để các quỹ đầu tư ra quyết định, chỉ là có thể là not now thôi. Gần đây chị có đọc một số những cái nội dung nói về thành công trong lĩnh vực startup, thì chị thấy có một thống kê chung cho toàn cầu, chưa hẳn ở Việt Nam, nhưng thống kê chung là 90% startup sẽ thất bại và chỉ có 10% thành công thôi. Trong thị trường Việt Nam nói riêng thì theo Dung em nghĩ là điều gì khiến cho các startup Việt Nam thất bại trong thời gian đầu, trong những năm đầu kinh doanh? Đây là một câu hỏi rất là hay, và một cái thống kê em nghĩ là đây là một thống kê mang tính toàn cầu, khá là chung cho thị trường toàn cầu. Thành ra là để mà nói về thị trường Việt Nam với một cái hệ sinh thái khởi nghiệp còn khá là mới ở Việt Nam mình như thế này, thì em nghĩ là cái con số thành công nó có thể thấp hơn, khả năng thất bại sẽ cao hơn. Và cái lý do chính
các công ty startup ở cái giai đoạn đầu bị thất bại thì em nghĩ là có nhiều lý do. Tuy nhiên em thấy rằng cái lý do quan trọng nhất mà dẫn đến thất bại nhanh nhất đó là chưa tìm được cái sản phẩm phù hợp với thị trường. MVP, tức là tìm ra một cái sản phẩm chưa phù hợp với thị trường, nhưng các bạn đấy có thể rằng là vội vã trong cái việc là đẩy làm sao nó phù hợp với thị trường nhất có thể, dùng nhiều biện pháp đẩy, đòn bẩy để tạo ra được những cái con số mà một cách nào đó để thuyết phục mọi người rằng, hoặc thuyết phục chính bản thân các bạn founder rằng là sản phẩm của mình đã phù hợp với thị trường rồi, vỗ tay hoan hô. Thật ra thì là nó có thể không phải đơn giản là như vậy. Sản phẩm phù hợp nhất với thị trường là sản phẩm mà có thể được người dùng đón nhận một cách organic, tự nhiên nhất, hữu cơ nhất, và họ được những người dùng đó giới thiệu cho những người dùng tiềm năng khác. Đó. Và đấy là một cái cách phát triển bền vững và thật nhất có thể để chứng tỏ rằng sản phẩm của bạn phù hợp với thị trường. Thành ra là ở Việt Nam nói riêng cũng như là nhiều thị trường khác mà chúng em sau hoạt động đầu tư thì chúng em chứng kiến rằng là có thể là sau rất nhiều những cái biện pháp đòn bẩy, ví dụ như là chạy quảng cáo, ví dụ như là làm các cái hoạt động hay là những cái chiến dịch để hỗ trợ người dùng, thuyết phục người dùng sử dụng sản phẩm của mình, có thể dùng cái từ gọi là subsidize, tức là mình có thể sẵn sàng trả tiền để cho người dùng dùng sản phẩm của mình. Đương nhiên có rất nhiều lý do tại sao lại phải trả tiền để cho người dùng sử dụng sản phẩm của mình. Thực ra chị nghĩ là có nhiều sản phẩm và có nhiều lĩnh vực họ vẫn thành công bằng cách làm đó, đúng không? Đúng rồi, bởi vì nó là một cái sản phẩm cực kỳ mới, và để làm sao họ dùng lần đầu tiên họ cảm thấy có một cái sản phẩm mới như thế này, họ phải biết đến đã, họ phải biết rằng nó là một cái sản phẩm rất là tốt đã, sau đó thì có thể họ sẽ quay trở lại và sử dụng liên tục. Tuy nhiên mà phải đạt được cái tầm như vậy thì đúng là các bạn. Thế thì cái ranh giới giữa hai điều đó nó khác nhau ở chỗ nào? Dạ, em nghĩ là em vẫn nghĩ là cái quan trọng nhất nó nằm ở cái core value, cái giá trị thực của cái sản phẩm đấy. Nếu như một cái sản phẩm nó chưa thực sự mang lại một cái giá trị thực sự luôn thì có thể mình trả tiền rất nhiều cho quảng cáo, trả tiền rất nhiều cho người dùng. Người ta cảm thấy ok, dùng, cảm ơn đã cho tôi dùng thử sản phẩm, được tôi dùng xong rồi giá. Thì họ không cảm thấy quá khác biệt so với cái sản phẩm trước đó, họ không cảm thấy quá là hài lòng và happy với cái sản phẩm đấy, thì có thể sẽ rất là lãng phí khi mà họ không quay trở lại sử dụng lần thứ hai nữa. Thì em nghĩ là subsidize cũng tốt, nhưng với điều kiện là cái giá trị, cái bản chất thực sự của sản phẩm nó phải đủ tốt và đủ thuyết phục người dùng. Đó. Thành ra là trong những cái trường hợp mà những cái sản phẩm mà bị chèn ép do cái việc là dùng nhiều các cái biện pháp đòn bẩy như là chạy quảng cáo chẳng hạn, để có thể thu hút được người dùng, trả tiền để cho người dùng sử dụng, có thể gọi là đốt tiền nhiều, thì nó có thể là sẽ là một cái mô hình không bền vững, đặc biệt trong cái bối cảnh gọi vốn khó khăn như hiện nay, khi mà bạn đã đốt rất là nhiều tiền mà sản phẩm thì chưa thực sự thuyết phục người dùng, thuyết phục với thị trường, rất khó để có thể gọi thêm các vốn ngoài để cho các bạn tiếp tục làm những hoạt động đấy. Thành ra là công ty sẽ đi đến một cái rủi ro, đó là hết nhiên liệu, hết gọi như là hết tiền mặt. Đúng, hết tiền mặt để có thể chạy tiếp, duy trì hoạt động. Thì em nghĩ là đấy là cái lý do lớn nhất tại sao các công ty thất bại. Vậy lời khuyên để các founder hay là các lãnh đạo các startup có thể tránh được cái thất bại đó, tránh được cái sai lầm đó là gì? Dạ, và đúng, cái em thấy rằng là cái việc này nó khá là cái câu trả lời của em nó lại liên quan đến cái câu trả lời trước của em. Đó là cái thất bại lớn nhất của công ty, của các công ty startup ở giai đoạn đầu, đó là chưa tìm được cái sản phẩm phù hợp, hoặc là giả vờ hoặc là nhầm tưởng là sản phẩm của mình đã phù hợp với thị trường. Nên là cái việc là chúng ta phải tránh được cái việc đấy xảy ra. Tránh bằng cái việc đó là đi vào đúng bản chất, đó là sản phẩm nó phải thuyết phục người dùng một cách thật nhất có thể. Em gần đây em có được trao đổi với một vài các quỹ đầu tư và có cùng nhau chia sẻ về cái quan điểm này, và em cảm thấy rất ủng hộ cái lời khuyên mà em cảm thấy rằng là rất là phù hợp để đưa ra lúc này. Đó là hãy khiến cho khách hàng của mình trở thành những co-founder thực sự trong cái việc xây dựng sản phẩm của bạn. Họ là những người đồng hành, thuyết phục, họ là những người đóng góp những cái ý kiến lại để mình hoàn thiện sản phẩm phù hợp hơn nữa, để cho các bạn, để cho khách hàng đón nhận và để đưa cái sản phẩm nó thực sự phù hợp với thị trường. Co-founder ở đây có nghĩa rằng là họ sẽ đi với mình, trung thành đi với mình từ những ngày đầu tiên, từ cái lúc sản phẩm nó còn chỉ là ở cái mức ý tưởng thôi, nhưng mình có thể thuyết phục họ, phỏng vấn chẳng hạn, đúng không? Customer interview, phỏng vấn người dùng, để làm sao lấy được cái tiếng nói của họ được
chuẩn nhất để sau đó mình có thể đưa vào phát triển sản phẩm để phù hợp nhất với cái nguyện vọng và nhu cầu của người dùng. Đó, thì em rất thích cái cụm từ gọi là hãy để cho khách hàng trở thành co-founder cùng xây dựng sản phẩm với đội ngũ của bạn. Đó. Ở đây không có nghĩa là chúng ta thì phải share equity đúng không? Chia sẻ này nọ, mà ý là sẽ là những người dùng trung thành, hỗ trợ cùng phát triển sản phẩm với mình. Đúng. Hoặc là người đồng tạo ra cái sản phẩm đó. Đúng rồi. Và họ sẽ có cái cảm giác là mình thuộc về, mình nhìn thấy cái quá trình trưởng thành phát triển của một sản phẩm nào đó. Họ sẽ có cái cảm giác nâng niu, họ có cái cảm giác luôn luôn trung thành hơn và gắn bó. Chắc chắn rồi. Và em nghĩ đấy là cái cách phát triển bền vững của một công ty startup. Nên có thể sẽ cần tham khảo cái cách tiếp cận như vậy. Và như vậy thì lời khuyên chắc là hôm nay cái bài học chị sẽ nhớ nhất ngày hôm nay đó là hãy biến khách hàng trở thành người đồng sáng lập với doanh nghiệp, với sản phẩm của mình. Đấy một lời khuyên mà chị nghĩ là với các startup sẽ là một cái suy nghĩ rất là khác biệt. Có thể là không phải quá khác biệt, bởi vì là khách hàng sẽ luôn luôn là một phần trong sản phẩm của mình thôi, nhưng bây giờ biến họ trở thành co-founder, trở thành người đồng sáng lập thì là một cái bước tiếp theo nữa. Cảm ơn Dung đã dành thời gian trao đổi với chương trình Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt ngày hôm nay. Hy vọng là Dung đã có một cái khoảng thời gian trao đổi thật là thú vị, và hy vọng các bạn khán giả của Vietcetera đã học được những cái bài học mới liên quan tới lĩnh vực đầu tư mạo hiểm cũng như là khởi nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực startup. Dạ, em cảm ơn chị và cảm ơn chương trình Vietcetera và cảm ơn độc giả của Vietcetera. Các bạn có thể nghe bản đầy đủ của podcast này tại playlist Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt trên kênh Spotify và Apple Podcast. Đừng quên nhấn subscribe các kênh của Vietcetera để nghe thêm về câu chuyện của những nhà đổi mới. Chúng tôi cũng xin chân thành cảm ơn GeoHealth Việt Nam, nhà tài trợ và đơn vị hợp tác sản xuất cùng chúng tôi trong series này. GeoHealth là một trong số những nhà đầu tư đổi mới sáng tạo đáng chú ý nhất trong lĩnh vực công nghệ cũng như chăm sóc sức khỏe tại Đông Nam Á. GeoHealth nổi tiếng với dịch vụ khám chữa bệnh tại nhà cùng đội ngũ y bác sĩ chuyên nghiệp và phổ biến với mô hình phòng khám thông minh mới có trụ sở tại Mplaza Sài Gòn. Nếu bạn quan tâm tới lĩnh vực công nghệ và chăm sóc sức khỏe thì GeoHealth chính là một trong những địa chỉ phòng khám đáng tin cậy nhất.